chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Hiện tại thì Nhi đang ở Huế, quê hương của Nhi. Nhắc đến Huế thì chắc chắn mọi người sẽ nghĩ ngay đến một cái không khí, một cái nhịp sống rất là yên bình, rất là nhẹ nhàng và nên thơ, đúng không? Và Nhi chắc chắn mọi người cũng sẽ nghĩ ngay đến một yếu tố nữa, đó là nền ẩm thực ở Huế. Nền ẩm thực ở Huế thì rất là đa dạng và nhiều màu sắc. Tuy nhiên nhìn chung đặc biệt nhất thì sẽ có hai màu sắc chính. Thứ nhất là nền ẩm thực cung đình ở Huế với cao lương, mỹ vị, nem công, chả phường, những món ăn rất là tinh tế và đặc biệt rất là tỉ mỉ. Và thứ hai đó là nền ẩm thực của bình dân, dân dã, ví dụ như là món hến xúc này, món bún bò Huế này, mì hến này, hoặc là bánh lọc, bánh bèo, bánh nậm đó. Và một món mà ngày hôm nay Nhi sẽ giới thiệu đến mọi người đó là nem lụi, bún thịt nướng và bánh ướt thịt nướng, là một món ăn mà Nhi đảm bảo mọi người là mọi người nên thử và xứng đáng được thử trong chuyến hành trình đi du lịch Huế của mọi người nhé. Quán này tên là bún thịt nướng Huyền Anh, rất là nổi tiếng bởi nước chấm gia truyền xứ Kim Long luôn. Quán rất là sạch sẽ, rất là rộng và thoáng. Mọi người có thể thấy quán này rất là nổi tiếng đối với du khách, nhưng mà không chỉ nổi tiếng trong lòng du khách đâu nha. Quán này còn rất là nổi tiếng bởi những người địa phương giống như Nhi nữa. Gia đình của Nhi thường hay ăn ở đấy á mọi người. Đây là menu của quán nha, gồm có thịt nướng, bún thịt nướng, nem lụi và bánh ướt thịt nướng. Đối với cái giá này á, thì có thể nó sẽ khá là nó hơi cao một chút xíu so với những cái nơi khác. Mọi người có thể ăn thịt nướng ở những cái quầy hàng ở ven đường hoặc là những cái quầy hàng ở trong chợ đi, thì mọi người sẽ thấy giá cả của nó sẽ ít hơn, nó sẽ rẻ hơn một chút xíu, nhưng mà không rẻ hơn là bao đâu mọi người ạ. Ngày hôm nay Nhi đi á, thì Nhi đi cùng với em của Nhi đã kêu một bún thịt nướng, một nem lùi và một bánh nướng thịt nướng. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ thử món nem lùi trước. Thì món nem lùi sẽ gồm có 5 cây. 5 cây ở đây gồm có 5 phần. Thì cái nem lùi này á, là trong cái miếng thịt này họ sẽ gồm có thịt heo đồ này kia đó. Họ sẽ bỏ thêm mấy cái gia vị như là tiêu, hành đồ này kia nữa. Sau đó thì họ sẽ cuốn vào một cái đũa đây. Và sau đó họ sẽ đem đi nướng nhẹ thôi, nướng sơ sơ thôi. Đó, mình sẽ ăn chung với bên này là xoài, dưa leo, các loại rau thơm, salad. Bên này là chua ngọt, gồm có đu đủ sống này và cà rốt. Đấy, xong rồi họ sẽ ngấm chua thành chua ngọt và ăn cùng với bánh tráng. Cái loại bánh tráng này hẳn kiểu mềm mềm ấy và hẳn mỏng ấy. Đó, như vậy. Và đặc biệt cái nước sốt ở đây là nước sốt gia truyền ở chỗ này. Thì ở trên sẽ có đậu phụng được giả nhuyễn, và ở dưới này sẽ là nước sốt gọi là nước leo á mọi người. Nước leo này là nước đậu phụng nhưng mà có thêm những cái gia vị ở trong đấy gọi là gia truyền rồi, rất là ngon. Ở trong này sẽ có me, mấy cái hạt trắng trắng hay là me này đó, và trên này là đậu phụng. Khi ăn mình sẽ trộn lại. Thì đa phần ấy, người Huế ăn ấy thì họ sẽ bỏ thêm một ít ớt nữa, ớt cay thì bỏ một ít ớt. Nhi ăn ít ớt thôi, mình sẽ bỏ một ít ớt vào đây và mình sẽ trộn lên. Đấy, thì cái màu sắc của cái nước leo sẽ như thế này đó. Vậy thì ăn nem lụi chuẩn Huế là như thế nào? Đầu tiên mình sẽ lấy bánh tráng. Nó rất là mỏng đúng không? Mọi người có thấy không? Cái độ mỏng của nó. Để ra, bỏ ra tay, trải ra tay. Rồi sau đó mình sẽ lấy rau. Sau đó là xoài. Tiếp theo là dưa leo. Tiếp theo là chua ngọt. Đấy, nó sẽ như thế này. Sau đó thì mọi người sẽ lấy nem lụi. Như vậy qua. Giật ra. Phải cuồng ra nó mới giật chứ. Mọi người cần phải cuồng nó trước khi giật nó ra, xong rồi cầm. Sai rồi. Đấy, thì nó sẽ sạch sẽ như thế này luôn. Mọi người nhìn cái đũa nó rất là sạch sẽ, nó sẽ không bị kiểu dính mấy cái thịt đồ ở trong ấy, nó rất sạch sẽ luôn. Thì tại vì cái lực như Nhung hẳn hơn mạnh cho nên sẽ đẩy thêm một ít bánh tráng để cuồng ai được. Quá trời luôn.
nó sẽ như thế này. Mặc dù như cuộn hơi xấu nhưng mà nhưng mà chất lượng. Thì đây là một cuộn nem lụi chuẩn Huế không ta, cùng chuẩn đó. xong rồi mình sẽ chấm chung với nước lèo thì mình sẽ bỏ ra phần của mình đó, xong rồi mình sẽ chấm. Ui dồi ôi, ngon. Vì ngày hôm nay như đi trời rất là lạnh luôn, cho nên là những cái món đồ ăn ở đấy kiểu như khi mà phục vụ mang ra nha thì vẫn còn nóng, nhưng mà do để ở ngoài đấy tầm khoảng 5 phút ấy nó lạnh lại rồi, nó không còn ẩm nữa, không còn nóng nữa, rất lạnh luôn á. Kiểu như hơi tiết rất là lạnh, mọi người nhìn như mang cái áo phao mọi người đủ hiểu rồi đúng không? Ăn nem lụi, bún thịt nướng và bánh ướt thịt nướng uống với chè nóng thì phải gọi là rất là đậm vị Huế luôn á. Cái này không phải là trà nha, đúng không? Đâu phải trà đâu đúng không Mama? Trà đúng không? Trà hay là chè? Đây là nước chè nha, không phải trà. Thật ra hồi nhỏ ấy, thì Nhi hay ăn bằng cách là cầm một cái này xong rồi ăn luôn chứ không cuộn. Nhưng mà đúng Huế thì sẽ phải cuộn vào bánh tráng và bỏ thêm rất là nhiều gọi là rất là nhiều xoài để có một cái vị hơi chua chua một xíu, rồi cà rốt và đu đủ sống với chua ngọt ấy, cũng có một cái vị gọi là thánh tao của rau củ quả ấy. Làng Kim Long ở bên bờ sông Hương, ở trên đường đi thăm chùa Linh Mù, chùa Thiên Mù luôn á mọi người, là nơi xuất xứ của bánh ướt thịt nướng và bún thịt nướng. Cho nên là nếu như mọi người có dịp đi du lịch ở thành phố Huế thì nhớ là qua làng Kim Long để có thể thưởng thức hai cái món này một cách đậm vị Huế nhất nha. Làng Kim Long thì nổi tiếng bởi nhà vườn, tại vì đây là nơi sinh sống của quan lại và đại thần ngày xưa mọi người. Thì ngoài ra nó còn nổi tiếng bởi hai món ăn bún thịt nướng và bánh ướt thịt nướng nữa, tại vì đây là nơi xuất xứ của nó mà. Chắc là mọi người xem video khám phá Bangkok Thái Lan và Huế Việt Nam trên kênh YouTube Nhi ở đây cũng khá là nhiều nên cũng hơi chán rồi đúng không? Video tiếp theo là một video mở đầu cho một series mới, một cái series khám phá một thành phố nho nhỏ và rất là xinh ở gần Kuala Lumpur, thủ đô của Malaysia mọi người. Nên là mọi người nhớ đón xem nha. Đây là tầng hầm và phòng để rượu. Xong qua đi xuống chung một mình hiện vậy. Nhưng còn nên đi xuống chung một mình không? Như đang ở trong một cái con đường được gọi là Tông Xuôi Cài. Như đọc thuần Việt nha mọi người, tại như không biết đọc tiếng Trung. Nhưng mà con đường này được gọi là Dessert Street, tức là con đường món tráng miệng, một con đường mà chỉ toàn là món tráng miệng thôi. Và rất là đông luôn, còn đông hơn cả cái đường tình nhân mà hồi chiều mình đi nữa, như cho mọi người xem nha. Mọi người nhớ đón xem video tiếp theo nha. Bây giờ thì mình cùng quay lại với bún thịt nướng xứ Kim Long nhá. Tiếp theo là món bún thịt nướng. Đây. Rồi. Thì với món bún thịt nướng thì sẽ có gì ở trong ta? Ở đấy thì mình sẽ có đậu phụng nè, đậu phụng giả nhuyễn và thịt nướng ở phía trên rất là nhiều, cũng nhiều đấy. Tô này giá 30.000 Việt Nam đồng đó mọi người, thì như thế nó cũng hợp lý. Ở đây sẽ có giá, đây sẽ có chua ngọt và ở bên này có dưa leo, bên này có dưa leo này đó. Ở bên này sẽ gồm có những cái loài rau sống ở Huế, rau thơm nè, rau mùi nè, rau thơm và rau mùi là một mà ta cũng biết nữa. Salad nè, rau diếp cá nè, có những loại rau như cũng nhìn quen thuộc nhưng mà không biết tên của nó ấy. Và ở dưới là bún đấy. Ok, và bây giờ mình sẽ bỏ nước lèo vào bún. Thì nước lèo cũng giống như vừa nãy luôn, và cũng giống như món nem lùi, thì cái phần nước lèo bên này mình cũng bỏ một ít ớt vào đây đấy. Và rồi thì mình sẽ bỏ nước lèo vào
bún thịt nướng. Thì thật ra khi mà Nhi ăn bún thịt nướng ở đây nha, mà có tô nước lèo như này nha, là Nhi bỏ hết nguyên cái chén nước lèo vào tô luôn á, chứ Nhi sẽ không kiểu không trưa lại á mọi người. Đấy. Rồi. Ok, vậy bây giờ thì mình sẽ trộn lên và ăn thôi. Ui. Cái tố thì khá là nhiều, ý là cái đồ ở trong thì khá là nhiều nhưng cái tố thì là nhỏ, nên khi mà trộn nó cứ bị kiểu rớt rái. Nhiều nước mắm luôn. Nhiều nước mắm hả? Thường thường ta bỏ nhiều lắm kìa, chứ là ít đó đỏ. Rồi, gắp một miệng thật là bự, gồm có bún nè, thịt nướng nè, rau nè, chua ngọt nữa. Ngon quá. Đối với Nhi á, thì Nhi thích món này hơn rất là nhiều so với món nem lụi. Tiếp theo là món bánh ướt thịt nướng. Đây, một phần thì sẽ gồm có 5 cuộn đây như thế này. Bánh ướt ấy thì được làm từ bột gạo và bột củ mì, bột củ sẵn ấy. Đấy, ở phía bên trong á, thì nó sẽ có gì đây? Mình sẽ ra mình xem thử. Đây. Đấy, phần bánh ướt ở ngoài nha, nó cũng không mỏng đâu mọi người, nó cũng khá là dày á. Đó, và ở trong á, thì có thịt nướng, bên này có một ít me và một ít rau thơm. Chỉ như vậy thôi. Đó, sau đó thì mọi người họ sẽ cuộn lại. Ui dồi ôi. Đấy, và nó sẽ trở thành một cuộn như thế này. Và một phần thì gồm có 5 cuộn. Và mình sẽ chấm chúng với nước mắm hoặc là nước lèo. Đây, phần nước lèo thì Nhi và con em ăn gần hết rồi, còn phần nước mắm thôi. Ok, vậy bây giờ mình sẽ ăn thử ha. Đối với phần bánh ướt ấy, thì Nhi thấy ăn rất là nhẹ nhàng ấy, kiểu vừa miệng và rất là ngon. Thịt ở trong nó khá là nhiều, rau củ cũng nhiều, chỉ có một cái là Nhi nghĩ nếu như mà bỏ thêm chua ngọt ở phía trong nữa thì nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà như vậy Nhi thấy là nó cũng đủ ngon rồi, rất là ok so với giá tiền thì Nhi thấy rất là xứng đáng. Thường mình Nhi ăn bánh ướt nha thì hẳn sẽ mỏng hơn, còn nếu như mà ăn cái này ấy, thì nó dày hơn một chút xíu thôi, nên cảm nhận nó khá là mềm, nó kiểu sao những cái cảm giác khi mà nó bỏ vô lên miệng ấy thì cảm giác kiểu mềm mát nữa, chắc là do trời lạnh thôi. Nếu như mọi người có dịp đi du lịch ở thành phố Huế thì nhớ là qua làng Kim Long để có thể thưởng thức hai cái món này một cách đậm vị Huế nhất nha. Cảm ơn mọi người đã xem video đến tận bây giờ. Nhớ bấm đăng ký kênh nha. Nếu như mọi người chưa xem video món ăn dân thường được lòng vua ở Huế gồm có cơm hến, bún hến và cháo gạo đỏ thì mọi người nhớ click vào video này để chúng ta cùng gặp nhau ở video đấy nha.